Xin kính chào quý vị khán giả, rất vui mừng được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình gặp gỡ khán giả tuần này. Thưa quý vị và các bạn, trong năm 2016 có khoảng 130.000 công dân Việt Nam đang học tập tại nước ngoài. Đi một ngày đàng học một sàng khôn, đó là lý do ngày càng nhiều bạn trẻ lựa chọn lên đường tới một đất nước xa lạ để học tập. Du học không chỉ là việc tiếp cận nền giáo dục tiên tiến mà còn mang lại cơ hội trải nghiệm và khám phá những điều mới mẻ, gặp gỡ bạn bè đến từ những nền văn hóa khác biệt để mở rộng tầm nhìn về thế giới. Và gặp gỡ khán giả tuần này với chủ đề du học sẽ là hành trình chinh phục tri thức ở những vùng đất mới của các bạn trẻ Việt Nam. Sau đây là những nội dung đáng chú ý trong chương trình gặp gỡ khán giả tuần này. Tìm hiểu về cuộc sống của tu nghiệp sinh Việt Nam tại Israel. Gặp gỡ Nguyệt Minh, cô trợ lý của nhạc trưởng Tom Sen. Cuốn sách Hành trang du học và tôi đã đi du học bằng học bổng như thế nào của tiến sĩ Chu Đình Tới. Khám phá chương trình mới của VTV4 Con đường tri thức. Mời quý vị khán giả cùng theo dõi chi tiết chương trình. Những năm gần đây, thực hiện chương trình đào tạo sinh viên trong lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp của chính phủ, đã có hàng ngàn sinh viên Việt Nam sang Israel học tập và làm việc. Chương trình là một điểm sáng trong quan hệ hợp tác ngày càng phát triển giữa Việt Nam và Israel. Các tu nghiệp sinh tham gia chương trình vừa học vừa làm không chỉ được học hỏi thêm về kiến thức trong sách vở mà còn cả những kinh nghiệm từ thực tế. Và trong quá trình hòa nhập vào môi trường sống ở một đất nước mới, quan điểm về cuộc sống của các bạn cũng được mở rộng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tới Israel để tìm hiểu về chương trình tu nghiệp thú vị này và cùng trải nghiệm một ngày của các tu nghiệp sinh ngành nông nghiệp tại Israel. Một ngày mới lại bắt đầu trên sa mạc Arava, Israel. Với Nguyễn Thanh Trung và Lê Thùy Vi, hai tu nghiệp sinh Việt Nam, 8 tháng qua là một khoảng thời gian đáng nhớ khi được tham gia chương trình vừa học vừa làm trong nông nghiệp tại đây. Trung hiện đang làm việc tại nông trại ớt ngọt, còn Vi làm cho nông trại hoa. Công việc hàng ngày là chăm sóc các giống cây trồng và tham gia vào dây chuyền đóng gói, sản xuất tại nhà máy. Cả hai đều thuộc sự quản lý của trung tâm ICAT, một trong những trung tâm nghiên cứu và đào tạo nông nghiệp công nghệ cao lớn của Israel, với nhiều chương trình liên kết cho sinh viên đến từ các nước Đông Nam Á và châu Phi. Trăn trở là tại sao một quốc gia nhỏ bé như vậy lại có thể phát triển một cách thần kỳ được cả thế giới ngưỡng mộ, nơi mà Israel biến những cái điều bất lợi thành cái cơ hội để thành công và phát triển mạnh mẽ. Chính cái tinh thần khởi nghiệp ấy đã thôi thúc Trung đặt chân tới đất nước này. Mình là một sinh viên công nghệ sinh học và gia đình của mình thì có truyền thống làm nông nghiệp, thì kết hợp giữa hai cái này lại thì từ nhỏ đã cho mình có một cái niềm đam mê rất là lớn về nông nghiệp. Trung và Vi chỉ là hai trong số hơn 2.000 sinh viên Việt Nam tới Israel qua chương trình tu nghiệp trong vòng 9 năm qua. Chương trình được hợp tác giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam với Bộ Nông nghiệp Israel. Đối tượng là các sinh viên đang theo học khoa nông, lâm nghiệp tại các trường đại học chuyên ngành tại Việt Nam hoặc đã tốt nghiệp, có độ tuổi từ 20 đến 28. Học phí và chi phí sinh hoạt sẽ do cá nhân sinh viên chi trả. Qua mỗi năm, chúng tôi dần mở rộng số lượng học viên tham gia. Ngày nay, chúng tôi đã có khoảng 700 tu nghiệp sinh đang ở Israel. Họ sẽ tham gia chương trình trong vòng 11 tháng. Họ đến các trung tâm khác nhau của Israel, làm việc và học những phương pháp làm nông nghiệp công nghệ cao, những phương pháp mới và hiện đại. Họ cũng đi học nữa. Họ tới lớp 1 tuần một lần để học lý thuyết, nên chương trình này là sự kết hợp giữa lý thuyết và thực hành. Những điều họ học được khi làm việc cùng nông dân Israel. Và sau đó khi hoàn thành chương trình này, họ quay trở lại đất nước với vốn hiểu biết của mình, cùng một khoản tiền lương. Vì đương nhiên là họ sẽ được trả công cho những việc họ làm. Khi đi qua chương trình này thì chúng thấy rằng người Israel người ta hoạt động như một cỗ máy. Họ dậy rất là sớm, đi làm cho tới tối mịt. Và họ không bao giờ hài lòng với hiện tại. Trong farm của họ luôn có những dự án nghiên cứu, nhà lưới, đo đạc đất và nước. Họ cũng thường xuyên có những cái cuộc họp giữa nhà nông, nhà nghiên cứu và nhà phân phối sản phẩm. Mình tham gia chương trình này, tụi mình trở nên tự chủ hơn về kinh tế là cái thứ nhất, có thể là độc lập hơn trong suy nghĩ và biết có trách nhiệm, sống có trách nhiệm hơn. Vì tụi mình sống xa gia đình rồi lại phải làm việc và học tập giữa một cái môi trường làm việc vô cùng áp lực. Thì đó là những điều đáng quý mà mình có được trong chương trình này. Một ngày học, 5 ngày làm. Cuối tuần là thời gian nghỉ ngơi và thư giãn của những bạn thực tập sinh tại đây.
Những ngày nghỉ là dịp để các bạn tổ chức những chuyến du lịch khám phá đất nước Israel hay các hoạt động sinh hoạt cộng đồng khiến tình cảm của những con người xa xứ thêm gắn bó, bền chặt. Thì khi đến với Bahrain của Israel, mình làm việc cho Farm Hoa thì mình quen rất là nhiều bạn. Các bạn đến từ đất nước Myanmar, Lào, Cambodia, Thái Lan, và khi tiếng Anh mình chưa chuẩn lắm, mình có thể học hỏi và rèn luyện thêm từ các bạn của đất nước khác. Sang đây thì mình có bạn bè, mình đi cùng đoàn có thể giúp đỡ nhau khi mà mệt mỏi, hoặc là những lúc mà đi làm việc về ấy, thì mình có thể là tụ tập cùng bạn bè và ăn uống. Kỷ niệm đáng nhớ nhất tại Israel đó là mình được đây là lần đầu tiên mình đón Tết xa nhà, và mình đón Tết rất là ấm áp và vui vẻ cùng với các bạn trên khắp mọi miền Tổ quốc, và mình thật sự là rất là vui. Họ làm việc rất hiệu quả ở nông trại của chúng tôi. Những sinh viên Việt Nam học được rất nhiều và đây sẽ là những trải nghiệm quý báu cho họ. Vì vậy, đây là một dự án có lợi cho cả hai bên. Mỗi sinh viên tham gia chương trình này đều mang một tinh thần khởi nghiệp, ấp ủ ước mơ được quay trở về đóng góp cho đất nước. Trong thời gian Trung sinh sống ở đây thì Trung đang thực hiện cái dự án phim thực tế tại Israel. Sứ mệnh của series phim thực tế này là đem lại cái góc nhìn chân thật nhất cho những cái bạn thực tập sinh khóa sau. Chúng tôi thấy rằng đây là một chương trình rất thành công. Những tu nghiệp sinh có cơ hội tham gia vào lực lượng lao động trong ngành nông nghiệp của Israel. Những kinh nghiệm họ học được tại Israel mang đến nhiều lợi ích. Và chúng tôi rất vui khi thấy họ trở lại và áp dụng những điều đã học vào ngành nông nghiệp của Việt Nam. Mình hy vọng là có thể trong tương lai tụi mình có thể xuất khẩu những cái hoa này và trở thành nhóm bạn trẻ đầu tiên có thể mang hoa Việt Nam đi đến trời Âu hoặc là Nhật Bản. Và Trung mong muốn là ngày càng có nhiều bạn trẻ Việt vươn ra thế giới, lao động hăng say và học hỏi thật nhiều thứ để trở về gây dựng tương lai và kiến thiết đất nước. Dù điều kiện sống khắc nghiệt và đôi lúc còn gặp nhiều khó khăn, những tu nghiệp sinh tại Israel vẫn luôn nở trên môi nụ cười rạng rỡ như những đóa hoa nơi sa mạc cằn cỗi này. Còn cháu lạc hồng